Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ sáng, thời kỳ sinh lý đột nhiên đến sớm. Tôi đành phải mua đồ ăn dự trữ. Thời gian giao hàng dự kiến là 15 phút. Mới được 5 phút. Chuông cửa đột nhiên vang lên. Chào. Tôi vừa định mở cửa. Bạn học tiểu ái trong điện thoại đột nhiên nói chuyện. Cô gái bên trong là của tôi tối nay. Nhìn chằm chằm hắn lâu như vậy, ở nhà cả ngày, thậm chí không gọi đồ ăn mang đi. Hôm nay cuối cùng cũng bị tôi bắt được cơ hội rồi. Chỉ tiếc hôm nay là tiếp tục. Nhưng một người phụ nữ xinh đẹp như vậy, hương vị chắc cũng sẽ tốt. Trong lòng tôi giật mình. Đột nhiên phản ứng lại, bạn học tiểu ái, lúc này đang nói về nhân viên giao hàng ngoài cửa. Âm thanh điện tử quen thuộc, nói những lời đáng sợ. May mà tôi đang đeo tai nghe. Giọng nói của bạn học tiểu ái trong điện thoại. Phát đi. Tay tôi cầm điện thoại toát mồ hôi lạnh. Làm sao đây có thể là ảo giác của tôi? Hay là có ai đó trên điện thoại của tôi cố tình chơi khăm? Không thể là điện thoại của tôi, thật sự tuyệt vời đến mức có thể nhận ra tiếng nói của người xấu và thông qua miệng của bạn học tiểu ái để nhắc nhở tôi đi. Ngay lúc này, người ngoài cửa hình như chờ đến lo lắng, lại nhanh chóng ấn chuông cửa 2 lần. Chào, giao hàng, xin hãy mở cửa. Tiếng động ngoài cửa vừa rơi xuống. Trong tai nghe, giọng nói của bạn học tiểu ái lại vang lên. May mắn thay, tôi đã chuẩn bị trước một cây gậy bóng chày. Chờ người phụ nữ đó mở cửa, tôi sẽ đánh ngất hắn trước. Hi hi, trái tim tôi run rẩy dữ dội. Lại là giọng nói này. Tôi lo lắng chạy ra cửa. Nằm xuống mắt mèo và nhìn ra ngoài. Ngoài cửa đúng là có một nhân viên giao hàng đứng. Hắn mặc bộ đồ màu vàng, đội một chiếc mũ bảo hiểm màu vàng. Không nhìn thấy mặt. Dường như không có gì lạ cả. Cũng không thấy bạn học tiểu ái nói gì. Bóng của cây gậy bóng chày. Có thể thật sự là tôi lo lắng quá nhiều không? Nhưng vì sự an toàn, tôi vẫn đè nén nỗi sợ hãi bên trong. Cố gắng làm cho giọng nói của bạn nghe ổn định nhất có thể. Gọi ra ngoài cửa, bạn cứ để cửa ra là được. Lát nữa tôi sẽ tự lấy. Bên ngoài im lặng một lát rồi nói. Trên đường đến đây không cẩn thận đâm xe rồi. Đồ bên trong có thể bị hư hỏng. Bạn ra xem đi. Nếu không dùng được, tôi sẽ bồi thường cho bạn ngay tại chỗ. Tôi căng thẳng nuốt nước miếng. Không cần nữa. Bạn giúp tôi đặt trên chiếu cửa là được. Hắn kiên trì, thì ra xem đi. Đồ bị hư hỏng rất nghiêm trọng. Chúng tôi xử lý xong tranh chấp tại chỗ sẽ tốt hơn. Tôi kiên quyết nói không cần nữa. Bạn cứ để cửa, bạn lại quấy rầy tôi sẽ đánh giá xấu cho bạn. Người ngoài cửa sửng sốt. Sau đó tôi nghe thấy một tiếng cười xấu hổ rất nhẹ. Tôi đi đây, bạn đừng đánh giá xấu. Âm thanh ngoài cửa nghe hoàn toàn không giống như bị đánh giá xấu, sợ hãi. Ngược lại còn mang theo một cảm giác dọa người. Ngay sau đó, ngoài cửa có tiếng động nhẹ nhàng đặt đồ. Sau đó là tiếng bước chân từ gần đến xa và tiếng thang máy mở và đóng cửa. Tôi trên mắt mèo. Mắt không chớp nhìn ra ngoài. Đèn trong hành lang mờ nhạt. Vậy nhân viên giao hàng thực sự bỏ đồ ăn xuống rồi bỏ đi. Không có ai ngoài cửa. Chỉ còn lại giao hàng bọc trong túi nhựa màu đen, nằm yên trên mặt đất. Tôi trốn trong cửa quan sát một lúc lâu. Sau khi xác nhận ngoài cửa không có âm thanh, vừa thở phào nhẹ nhõm. Nhưng ngay khi tôi nghĩ, khi nhân viên giao hàng thực sự đã đi rồi, bạn học tiểu ái trong điện thoại lại ở bên tai tôi một lần nữa. Mở miệng. Người phụ nữ này rất cảnh giác. Không nghĩ là tôi đi thật chứ? Xem bạn có thể cầm cự được bao lâu. Bạn là người duy nhất sống trên tầng này. Mặc dù bạn không thể trốn thoát. Tôi vừa định mở cửa, tay cầm hàng bên ngoài run lên. Nghĩa là sao? Người giao hàng đó vẫn chưa đi. Nhưng tôi đã tận mắt nhìn anh ấy rời đi. Tôi nghe thấy tiếng thang máy mở và đóng. Ngay khi tôi đến gần mắt mèo, khi muốn nhìn kỹ hơn một chút. Hú! Ngoài mắt mèo đột nhiên nổi lên một khuôn mặt sừng húp. Một đôi mắt đen ngòm nhìn chằm chằm vào nước mắt mèo. Ngay sau đó, bạn học tiểu ái trong tai nghe lại truyền đến âm thanh. Các cô gái xinh đẹp đều rất thích nhìn mắt mèo. Tôi sợ đến nỗi lập tức lùi lại một bước. Lúc này tôi hoàn toàn chắc chắn. Âm thanh nghe thấy trong tai nghe chắc chắn không phải là ảo giác. Chắc chắn không phải là trò đùa. Người giao hàng bên ngoài chắc chắn có vấn đề. Tôi bối rối lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn báo cảnh sát cho 110. May mắn thay, một thời gian trước lắp đặt ở nhà dày 90mm. Cửa chống trộm tấm thép hợp kim mới. Miễn là tôi không mở cửa, người ngoài cửa coi như cầm cưa máy. Không thể mở cửa được. Tôi chỉ cần ngoan ngoãn trốn trong phòng, chờ cảnh sát đến là được rồi. Điều duy nhất khó khăn. Chính xác, tôi không thể nhận được hàng mới mua ở cửa nữa. Sản phẩm thô. Tôi che bụng dưới đang đau. Đành phải đi vệ sinh trước, đệm mấy lớp khăn giấy dày.
sau đó nằm yên lặng trên ghế sofa chờ đợi. Nhưng rất nhanh, bạn học Tiểu Ái trong tai nghe lại truyền đến âm thanh. Người phụ nữ kia sao còn không ra? Hình như tôi ngửi thấy mùi máu. Thật thú vị. Tưởng tôi không vào được với cửa chống trộm mà. Ngây thơ, những căn phòng bên cạnh này. Nhưng tất cả đều là nhà thô chưa bán được. Chỉ có cửa gỗ đơn giản. Lão Từ hôm nay đặc biệt mang theo rìu. Đến lúc đó đi vào từ phòng bên cạnh, sau đó từ ban công đến nhà người phụ nữ đó. Này! Vô thức nhìn về phía mặt trời. Để có sinh khí, ban công của tôi hoàn toàn mở. Thậm chí không có cửa sổ kính, kết nối phòng khách và ban công. Chỉ có một cánh cửa kính mỏng. Nếu nhân viên giao hàng đó thực sự lật vào ban công, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Sớm thôi, tôi nghe thấy tiếng cửa bên cạnh. Âm thanh sột soạt. Phải làm sao, người đó sắp đột nhập qua cửa bên cạnh. Vào thời điểm quan trọng, tôi đột nhiên có linh cảm, nhấc điện thoại lên và bắt đầu giả vờ gọi. Tôi đặc biệt tăng âm lượng lên. Chồng ơi, anh đi công tác đổi thành tối nay về chưa? Gì, 5 phút nữa là xuống lầu rồi. Cũng đưa theo những người anh em thường tập luyện cùng nhau của anh đến nhà làm khách. Vậy em sẽ vào bếp làm bữa tối cho các anh. Anh nhớ ở cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới mua mấy con dao dựa đây. Con dao cắt thịt ở nhà vô dụng rồi. Đúng rồi, khi về giúp em mang đồ ăn ngoài cửa vào. Tôi đã cố gắng sử dụng, cố ý tiết lộ các nhóm nam thể dục và dao dựa để dọa người đàn ông ngoài cửa. Chắc chắn rồi, sau khi tôi đóng cả một vở kịch, tiếng ở cửa bên cạnh đột nhiên dừng lại. Mọi thứ xung quanh lại rơi vào yên tĩnh. Ngay khi tôi nghĩ, khi người đàn ông ngoài cửa thực sự sợ hãi bởi tôi, bạn học Tiểu Ái trong tai nghe đột nhiên nói chuyện rồi. Xem ra tiểu cô nương này đã phát hiện rồi. Bắt đầu cố tình giả vờ có chồng để lừa tôi. Tôi đã theo dõi Sibita lâu như vậy rồi, hắn có chồng hay không tôi còn không biết sao. Kể từ khi bị phát ha, vậy thì hành động sớm đi. Tôi đang muốn nằm xuống trước mặt mèo một lần nữa, xem tình hình bên ngoài thế nào, nhưng vừa mới đi lên, một lần nữa đối mặt với khuôn mặt sưng húp to lớn đó. Anh ta có vẻ kỳ lạ, nhìn thẳng vào mắt mèo, tiếp tục nháy mắt. Và tại thời điểm này, cuối cùng tôi đã tìm thấy điều gì đó không ổn. Trên nếp nhăn mí mắt của nhân viên giao hàng này, viết mấy chữ bằng bút đe. Chạy đi, anh ta đã vào bên cạnh rồi, tôi thắng rồi, hắn là ai? Người muốn hại tôi, không phải là nhân viên giao hàng ở cửa sao? Chẳng lẽ ngoài cửa còn có người khác, cho nên nhân viên giao hàng này vừa mới liên tục để tôi ra ngoài, để nhắc nhở tôi, ngoài cửa còn có một người muốn giết tôi sao? Điều đó có nghĩa là, thông qua bạn học của Tiểu Ái phát ra sinh viên mới, không phải nhân viên giao hàng, mà là của người khác ngoài cửa sao? Nhân viên giao hàng dường như nhận ra hành động đứng ở cửa. Quá đáng chú ý. Sau khi lặp lại động tác đó ở cửa một lúc, quay đầu nhìn sang bên cạnh một cái, vừa chạy đi với vẻ mặt kinh hãi. Và tại thời điểm này, bên ngoài ban công bỗng nhiên truyền đến tiếng vật nặng rơi xuống đất. Anh ấy đến rồi, mặt tôi nhất trí. Thậm chí không dám nhìn lại. Quay lại và chạy về phía cổng. Nhưng giây tiếp theo, bên kia ban công truyền đến tiếng kêu lo lắng. Đừng mở cửa, anh ta cố tình lừa bạn dẫn bạn ra ngoài. Anh ấy vẫn đang đợi bạn ở cửa. Bước chân tôi dừng lại, vô thức nhìn về phía bên kia sân thượng. Tôi sửng sốt. Ngoài ban công, ngoài ra còn có một nhân viên giao hàng mặc quần áo giao hàng. Hắn thở hổn hển, giọng điệu lo lắng. Hắn cầm túi nhựa màu đen trong tay. Đây mới là giao hàng của bạn. Tôi mới là nhân viên giao hàng của bạn. Có lẽ thấy tôi vẫn còn đầy nghi ngờ, hắn lại lo lắng tiếp tục bổ sung. Bạn quên bạn đặt hàng giao hàng trên nền tảng nào rồi sao? Tôi suy nghĩ một lát rồi nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra. Tôi đặt hàng trên nền tảng có đói không? Nhưng có vấn đề gì không? Chờ ở mắt bà nhìn lại nhân viên giao hàng bên ngoài ban công, tôi đột nhiên phản ứng lại. Bạn đói không? Nhân viên giao hàng của nền tảng mặc quần áo giao hàng màu xanh. Nhân viên giao hàng của nền tảng Mỹ Đoàn mặc quần áo màu vàng. Và người giao hàng trên ban công, quần áo có màu xanh. Quần áo của nhân viên giao hàng ở cửa là màu vàng. Nói cách khác, nhân viên giao hàng bên ngoài cửa là giả. Người giao hàng quần áo màu xanh trên ban công lo lắng vỗ vô kình cách cửa. Ra khỏi ban công đi. Tôi đang trên đường giao hàng thì phát hiện người đó không đúng. Tôi là một cựu chiến binh, luôn là đường thấy bất bình rút dao giúp đỡ. Tôi làm dây thừng giảm tốc. Tôi sẽ đưa bạn xuống tầng dưới. Và tôi thấy người đàn ông ngoài cửa có vũ khí cứng. Tôi đoán anh ta cố gắng không đánh thức những người khác trong tòa nhà. Tôi nghĩ cách lừa bạn ra khỏi nhà là an toàn nhất. Nhưng nếu bạn không ra ngoài, hắn nhất định sẽ vào. Đến lúc đó bạn sẽ không còn đường trốn thoát.
Cho dù cửa nhà bạn là cửa chống trộm độ cứng cao, nhưng bức tường bên trong hộp vòi chữa cháy là mỏng nhất. Không đáng để cắt cưa máy. Nói xong, anh ta lập tức thông qua phần mềm giao hàng gửi cho tôi một bức ảnh. Sau khi xem ảnh cũng không để lại ở đây, một thân nổi da gà. Ảnh chụp từ góc nhìn của cửa nhà tôi. Và nhân viên giao hàng quần áo màu vàng đó, với sự chú ý kỳ lạ, tất cả ngồi trong hộp cứu hỏa ngoài cửa. Bên trong hộp cứu hỏa, một cây gậy bóng chày và một cái cưa máy lớn. Thảo nào, không có gì ngạc nhiên khi tôi nhìn thấy ai đó từ mắt mèo. Hóa ra anh ta giấu trong hộp vòi chữa cháy được khảm trong tường. Vậy, hắn vừa dùng chữ trên mí mắt nhắc tôi chạy đi. Cũng là muốn ta tự chủ động mở cửa sao? Và ngay lúc này, tôi nghe bức tường trong nhà kết nối với hộp vòi nước chữa cháy ngoài trời. Tim tôi đập như sấm. Cả người run rẩy như cái dây. Tôi nhìn hai bên. Tôi không biết phải đi đâu. Tôi nhìn điện thoại. Tôi tự hỏi tại sao vừa rồi vẫn còn ở đây. Tiểu Ái bạn học. Lúc này lại trở nên vô cùng yên tĩnh. Bất kể bên ngoài cửa hay bên ngoài ban công, ai là người xấu thật sự. Nhưng ít nhất là những gì bạn học của Tiểu Ái nói là tiếng nói của người xấu thật sự. Tôi cũng có thể phán đoán từ đó ai nói sự thật. Nhưng bạn học của Tiểu Ái bây giờ lại không nói một lời. Đợi đã. Bên trong tường tự nhiên truyền đến âm thanh cuối cùng cũng đâm vào tường. Ngay sau đó là chuông gió khởi động tivi. Trái tim tôi trùng xuống. Không có thời gian đâu. Hắn thật sự muốn phá cửa vào. Giọng nói của nhân viên giao hàng quần áo xanh lại vang lên, với sự háo hức không thể nghi ngờ. Tôi cắn răng, quyết định đánh cược. Khi đến gần ban công, tôi vẫn giữ một chút cảnh giác, nhìn chằm chằm vào từng cử động của hắn. Anh ta nhanh chóng sửa một đầu của sợi dây súng nhanh, ra hiệu cho tôi nắm lấy đầu kia. Đừng sợ, tôi sẽ đón bạn ở dưới. Tôi đã kiểm tra sợi dây này, hoàn toàn an toàn. Nói xong hắn trước tiên lật ra ban công, trượt nhanh xuống dây thừng, vẫy tay với tôi sau khi hạ cánh. Tôi cầm sợi dây bằng hai tay run rẩy. Nhân viên giao hàng trong quần áo màu xanh thúc giục trong ánh mắt lo lắng. Tôi đứng yên, chỉ nhìn thẳng vào hắn. Giây tiếp theo tôi lớn tiếng mở miệng, bạn học của Tiểu Ái. Tôi đây, một cái đến từ điện thoại của tôi. Một là từ bộ quần áo màu xanh trước mắt, từ người giao hàng. Tôi nhíu mắt, từ từ nói, một chiếc điện thoại di động. Khi thiết lập ban đầu, nó quyết định trợ lý giọng nói của mỗi điện thoại. Bạn học Tiểu Ái chỉ có thể nhận ra giọng của chủ nhân. Đương nhiên cũng có những người có âm sắc tương tự, có thể đổi điện thoại của đối phương. Bạn học Tiểu Ái, nhưng bạn là một người đàn ông. Chất lượng âm thanh của nam và nữ đều rất khác nhau. Đơn giản là không thể tồn tại hộp như trên. Vậy, bạn gieo virus vào điện thoại của tôi khi nào? Mục đích của bạn là tạo ra tất cả những thứ này. Chính xác là vì cái gì? Nhân viên giao hàng quần áo màu xanh cười nhẹ nhàng, hỏi bạn phát hiện ra từ khi nào? Tôi lấy điện thoại ra, tìm thấy bức ảnh anh ấy gửi cho tôi. Sau đó làm tăng độ phơi sáng và đường cong của ảnh. Khoảnh khắc bóng người và nền trên ảnh. Ánh sáng và bóng tối được tách ra ngay lập tức. Hình ảnh của bạn Kỳ rất tốt. Thành thật mà nói, tôi đã không phản ứng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Nhưng bạn quên một chuông, người giao hàng mặc đồ vàng ngoài cửa. Ngay cả khi đang đối mặt với tôi bên ngoài mắt mèo, trong tai nghe của tôi vẫn đang nói chuyện phiếm. Nhưng khi bạn vừa xuất hiện trên ban công, Tiểu Ái trong tai nghe không bao giờ nói chuyện nữa. Tôi móc khóe miệng. Từng chữ một, bạn nói tại sao lại như vậy? Bạn không thực sự nghĩ tôi đã tin những gì Tiểu Ái nói là tiếng nói của kẻ xấu ngoài cửa phải không? Hắn lập tức cười ha hả. Thông minh. Tôi biết bạn quá rõ, nhưng thông minh lại bị thông minh sai lầm. Bạn không hiểu điều này phải không? Biết tôi quá rõ. Một nhân viên giao hàng không quen biết, bạn có thể biết gì về tôi? Trực giác nói với tôi, người trước mắt này tuyệt đối không phải là người lạ, mà là người quen không thể quen nữa. Nhưng chiếc mũ của anh ấy che gần nửa khuôn mặt. Thêm vào đó trời tối, tôi vẫn chưa thấy anh ta trông như thế nào. Tôi cau mày, lập tức lấy ra một cái kéo từ phía sau, đặt kéo lên dây súng nhanh của anh ta. Bạn là ai? Mục đích của việc này là gì? Hắn cười khẽ, vẫn nhàn nhã treo trên dây thừng, nhìn vào kéo của tôi. Không thể sợ hãi. Nhưng giây tiếp theo, hắn đột nhiên nằm sấp trên dây thừng quay người lại. Sau đó tháo mũ của mình ra. Sau khi nhìn thấy phía sau đầu của anh ấy, tôi hoàn toàn chết lặng. Có một vết nứt lớn ở phía sau đầu anh ta. Và trong lỗ hổng đó, quần áo màu vàng nhân viên giao hàng, một nửa khuôn mặt mưng mủ đang vặn vẹo. Chết! Môi trong khe hở hút bọt máu đỏ sẫm, nhỏ giọt dọc theo mảnh vỡ thủy tinh.
Cái quái gì thế này? Rất nhanh hắn lại quay mặt về phía trước. Không có mặt nạ của mũ. Giờ tôi đã thấy rõ anh ta. Nhưng trong khoảnh khắc nhìn rõ anh ta, tôi suýt ngã xuống đất. Khuôn mặt đó thực sự trông giống tôi. Chính xác. Nhưng nhân viên giao hàng này rõ ràng là một người đàn ông. Người giao hàng trông giống hệt tôi. Lúc này đang cười tề tết, thể hiện một nụ cười cực kỳ kỳ lạ. Khi anh ấy nói, không còn là giọng nói của đàn ông. Giọng nói của hắn, giọng nói của anh ấy cũng trở nên giống hệt tôi. Nhớ rồi, người thông minh sẽ chết trước. Nói xong, hắn không chút do dự đoạt lấy cái kéo trong tay tôi, tự cắt đứt sợi dây của mình. Cơ thể mất hỗ trợ ngay lập tức. Rơi nhanh. Tôi vô thức nhắm mắt lại. Tiếng hét xé toạc căn phòng yên tĩnh. Cho tôi bình tĩnh lại. Hai chân mềm nhũn xoay người, quay trở lại nhà vệ sinh. Tôi thở hổn hển, muốn rửa mặt để tỉnh táo lại. Lúc cúi đầu lại phát ha. Một cái rơi ra khỏi ống quần, tăm băn thấm máu. Một tiếng động trong đầu tôi rõ ràng chỉ đệm qua mấy cái khăn giấy mà thôi. Băng vệ sinh ở đâu? Cái quái gì thế này? Ngay lúc này, ngoài cửa cuối cùng cũng vang lên tiếng chuông báo động. Cảnh sát cuối cùng đã đến. Sớm thôi, trước cửa nhà có tiếng nói uy nghiêm của cảnh sát. Có ai ở nhà không? Bạn đã báo cảnh sát à? Tôi giống như là bắt được phao cứu mạng, chạy tới và mở cửa, nói không mạch lạc, đồng chí cảnh sát nhanh lên. Có người rơi xuống lầu. Các bạn đi xem đi. Cảnh sát gặp nhau. Một trong những cảnh sát nhìn tôi một cách nghi ngờ. Chúng tôi vừa xuống lầu. Dưới lầu không thấy gì cả. Tôi trợn to mắt nhìn họ không thể tin được. Không thể nào, tôi tận mắt nhìn thấy anh ta rơi xuống. Tôi không thể tin được, chạy ra ban công nhìn xuống. Nhưng không phát hiện ra, trên bãi cỏ dưới lầu của Nhiên không có gì. Đừng nói là xác người. Ngay cả máu cũng không tìm thấy. Làm sao có thể, đây là tầng 10. Hắn làm sao có thể dễ dàng như vậy, biến mất đột ngột. Tôi nhớ đến gói hàng màu đen đặt ở cửa. Tôi vội vàng quay lại nhìn, biến mất rồi. Nhưng khi tôi nhìn vào cái bàn trong phòng, vậy mà giao hàng lại xuất hiện ở đó. Hơn nữa còn mở bao bì ra, thiếu một cái băng vệ sinh. Làm sao có thể? Tôi chưa bao giờ mở cửa, làm thế nào mà hắn vào được? Tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Một cái lạnh nổi lên từ lòng bàn chân. Tôi không quan tâm, cảnh sát vẫn còn trong phòng, chạy đến chỗ bảo vệ. Tôi muốn điều chỉnh camera giám sát. Tôi muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Tại văn phòng an ninh, tôi nhìn vào camera an ninh của Nhiên thấy rồi. Tối nay có một nhân viên giao hàng đến trước cửa nhà tôi. Nhưng điều khiến da đầu tôi tê dại là trên màn hình cho thấy tôi đã mở cửa, lấy đồ ăn mang đi vào. Tôi nhớ là tôi chưa bao giờ mở cửa. Cái quái gì thế này? Chẳng lẽ bản thân tôi quá mệt mỏi, thật sự xuất hiện ảo giác? Tôi trở về phòng. Cảnh sát vẫn còn đó. Họ nhìn tôi, trong ánh mắt đầy trách cứ. Đồng chí này, báo cảnh sát là phải chịu trách nhiệm pháp lý. Bạn có biết là sáng sớm không? Cảnh sát của chúng tôi, tất cả đều là hy sinh thời gian nghỉ ngơi của mình để đến đây. Còn nhân viên giao hàng âm mưu mà bạn đang nói đến thì sao? Não tôi rối tung lên. Thậm chí không biết phải giải thích thế nào. Sao cứ cúi đầu xin lỗi vài cảnh sát vậy? Sau khi cảnh sát đi, tôi ngồi trên giường. Chỉ cảm thấy kiệt quệ về thể chất và tinh thần. Tôi tự nhủ, chắc là lúc này tinh thần quá căng thẳng. Không có chuyện gì xảy ra tối nay là thật. Nhưng nhớ lại, tất cả điều này quá thật. Thật đến nỗi tôi vẫn không thể tin đó là ảo giác. Tôi nhắm mắt lại, muốn ép mình ngủ. Nhưng trong đầu cứ hiện lên, đó là khuôn mặt giống hệt tôi và cảnh tượng kỳ lạ đó. Không biết đã qua bao lâu, cuối cùng tôi cũng vào được giấc mơ có thể ở trong mơ. Tôi lại thấy nhân viên giao hàng như tôi, hắn đang đứng ở bên giường của tôi, lạnh lùng nhìn tôi. Khi tôi thức dậy thì đã là ban ngày rồi. Tôi mơ hồ đưa tay ra dụi mắt. Đầu còn có chút mê man, phải mất một lúc mới hoàn toàn tỉnh lại. Nhìn đồng hồ báo thức, đã đến lúc thức dậy cho một ngày bận rộn mới. Chuyện tối qua tôi vẫn còn lo lắng. Nhưng tôi là nhân viên, trời sáng, tôi chỉ có những dự án chưa hoàn thành trong đầu. Vào cuộc họp sắp tới. Nhưng khi tôi vào phòng tắm, khi chuẩn bị thay băng vệ sinh,
Ngón tay chạm vào quần lót, nhưng lại cảm thấy một miếng khô mát, hoàn toàn không có cảm giác dính mà thời kỳ sinh lý nên có. Trái tim tôi trùng xuống. Một linh cảm không rõ ràng hiện lên trong lòng. Tôi vội vàng tắm xong, bọc khăn tắm xông vào phòng ngủ, mắt bối rối tìm kiếm trong phòng. Quả nhiên tối qua để ở bên giường, túi nhựa màu đen đựng băng vệ sinh, bây giờ biến mất không dấu vết, như thể chưa bao giờ xuất hiện trong căn phòng này. Tôi run rẩy cầm điện thoại lên, khoảnh khắc màn hình sáng lê, ngày đột nhiên xuất hiện, ngày mùng 3 tháng 3. Làm sao có thể? Tôi nhớ rõ ràng hôm qua là ngày này. Hôm nay hẳn là ngày mùng 4 tháng 3 mới đúng. Tôi đứng cứng ngắc tại chỗ, xem ngày trên điện thoại, lo lắng nuốt nước miếng. Tất cả điều này thật kỳ lạ. Nhưng xem xét là tôi sắp đi làm trễ rồi. Tôi vẫn thu dọn xong tâm trạng và đi ra ngoài. Sau khi tôi đến công ty mới phát hiện ra, điều kỳ lạ xảy ra sau đó. Ông chủ sắp xếp cho tôi nhiệm vụ giống hệt như ngày hôm qua. Dịch vụ, đồng nghiệp và tôi nói những lời giống hệt như ngày hôm qua. Ngay cả nội dung cũng không khác một chữ. Đồng nghiệp anh, hôm nay Khoa Si tỏ tình với tôi rồi. Không phải hôm qua anh ấy đã nói với bạn sao? Đồng nghiệp anh, bạn có bệnh không? Lục Chiêu Âm, tôi Khoa Si hôm nay nha. Mới từ bên cạnh. Đồng nghiệp bạn. Rất muốn ăn bánh bao chân gà cay, tôi đã không ăn 1 tháng rồi. Không phải hôm qua bạn mới ăn sao? Đồng nghiệp bạn, bạn nói nhảm. Hôm qua tôi ăn là cháo củ cải xanh. Càng nghĩ về nó, tôi càng cảm thấy có gì đó không ổn. Tất cả giống như sự lặp lại của ngày hôm qua. Sau khi đi làm về, tôi nằm trên giường nhìn chằm chằm lên trần nhà. Tiếng tim đập đặc biệt rõ ràng trong căn phòng yên tĩnh, như một cái trống, đập vào dây thần kinh căng thẳng của tôi. Tối nay, có phải cũng sẽ lặp lại chuyện xảy ra tối qua không? Chắc chắn rồi. 3 giờ sáng, một cảm giác quen thuộc rơi xuống. Tôi mở trang. Dưới ánh trăng mờ nhạt, nhìn thấy màu đỏ tươi trên khăn trải giường. Thời kỳ sinh lý biến mất đột nhiên trở lại. Tôi cố nén sự bất an trong lòng, thế lần này không bao giờ đặt hàng mang đi nữa. Hình ảnh 2 nhân viên giao hàng tối qua, trong tâm trí. Tiếng gõ cửa dai dẳng đó, và một loạt những điều kỳ lạ xảy ra sau đó. Tất cả đều khiến tôi sợ hãi. Tôi mò mẫm lấy ra 10 mấy chiếc khăn giấy dày trên bàn. Nghĩ là dùng khăn giấy làm trước đi. Nhưng tôi vừa chuẩn bị đứng dậy đi xử lý, tiếng gõ cửa đột ngột phá vỡ sự im lặng vào lúc này. Giao hàng của bạn đã đến rồi. Giọng nói của một người đàn ông vang lên qua cánh cửa. Tôi dữ dội một lúc. Tôi rõ ràng không đặt hàng mang đi. Tại sao lần này tôi không đặt hàng mang đi? Vẫn sẽ có nhân viên giao hàng đến gõ cửa. Tôi không đặt hàng. Bạn gửi nhầm rồi. Tôi tăng âm lượng, cố gắng làm cho người kia nghe rõ. Không thể nào, địa chỉ là đây. Mở cửa đi. Giọng nói ngoài cửa không chịu, thậm chí với một chút khẩn trương. Tôi rụt rè đi đến chỗ mắt mèo nhìn ra ngoài. Đột nhiên da đầu tê dại. Chỉ thấy người đàn ông mặc đồ màu vàng đang đứng ở cửa, trong tay còn cầm một cái đồ ăn mang đi quen thuộc, trông giống như nhân viên giao hàng tối qua. Tôi cũng nhớ lại đêm qua. Người giao hàng xui xẻo này để nhắc nhở tôi, cuối cùng là người trông giống hệt tôi. Sinh vật vô danh, cảnh tượng nuốt vào cơ thể. Tôi càng lo lắng thúc giục anh ta, bạn đi đi. Tôi biết tất cả những gì bạn muốn nói. Ngay khi tôi nghĩ anh ấy sẽ giống như đêm qua, khi tôi bế tắc rất lâu, đột nhiên kết nối với bức tường của hộp vòi chữa cháy. Có một tiếng cưa máy chói tai. Trái tim tôi run lên. Làm sao có thể như vậy? Thật sự có cưa máy. Hình ảnh thứ đó gửi cho tôi tối qua, rõ ràng là cái rắm. Hơn nữa bây giờ nhân viên giao hàng quần áo màu vàng vẫn đứng ở cửa, ngay cả thứ đó cũng ở đó. Tại sao họ không đánh nhau? Trong lúc bối rối, tôi liếc nhìn ban công. Sau khi bộ não hoạt động nhanh chóng trong vài giây, lựa chọn quay người xông vào phòng. Tôi dùng tay chân để leo lên tủ quần áo, sau đó đi theo đỉnh tủ quần áo, leo lên vách ngăn bên cạnh trần nhà. Vừa trốn xong, bên ngoài liền truyền đến dây thừng. Ngay sau đó là tiếng bước chân nặng nề. Người đàn ông đó đã vào phòng tôi. Tôi nhìn qua khe hở của vách nga, lo lắng nhìn người đàn ông cầm cưa máy bên dưới. Không phải như tôi nghĩ, sinh vật giống tôi. Hóa ra là nhân viên giao hàng quần áo màu vàng đó. Làm sao có thể? Tối qua không phải anh ta còn muốn nhắc nhở tôi sao? Cứu tôi mà bị thứ đó nuốt chửng sao? Tại sao anh ta lại là người xông vào với cái cưa máy? Lạch cạch, tiếng bước chân đặc biệt rõ ràng trong đêm tĩnh lặng.
Hắn chậm chạp bước trong phòng, ánh mắt tìm kiếm khắp nơi, trong tay nắm chặt dây thừng. Hồi lâu, khi tôi nghĩ anh ta không phát hiện ra tôi, hắn đột nhiên dừng lại, bình tĩnh hét lên một tiếng này. Tiểu Ái đang nói chuyện với một người đàn ông, nhưng giọng nói thực sự là một cô gái. Và nó giống hệt giọng nói của tôi. Điện thoại của tôi kêu trong túi. Hắn từ từ ngẩng đầu lên, nhìn thẳng vào vách ngăn nơi tôi đang trốn. Tôi đã nói rồi, không ai hiểu bạn hơn tôi. Giọng anh ấy trở lại trầm và khàn. Biểu cảm kỳ lạ. Lời nói vừa rơi ra trên mặt hắn, bắt đầu thối rữa với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Từng miếng thịt thối rữa rơi ra, để lộ kết cấu sưng tấy và đỏ bên dưới. Khi tôi kinh hoàng nhìn chằm chằm vào đôi mắt to, dưới làn da của người đàn ông sưng húp đó, từ từ lộ ra một khuôn mặt giống hệt tôi. Khóe miệng còn nở một nụ cười kỳ lạ. Tôi ngạc nhiên mở miệng. Không có hai nhân viên giao hàng. Các bạn từ đầu đến cuối đều là một người. Tối qua bạn đã đóng kịch. Hắn cười to hơn. Quả nhiên vẫn thông minh như vậy. Hắn cầm cưa máy, dùng cả tay và chân để leo lên từ tủ quần áo. Tôi sợ hãi lùi lại, run rẩy. Nhưng ngay khi anh ta giơ cưa máy lên, khoảnh khắc cắt vào tôi đột nhiên thu lại vẻ mặt sợ hãi, cười với hắn. Nhìn vào khuôn mặt đó, trong lòng dâng lên một cơn giận không thể giải thích được. Tôi hừ lạnh một tiếng, thật sự hiểu tôi như vậy sao? Sau đó tôi không ngần ngại, nhấn công tắc trên tường bên cạnh. Ngay lập tức, chiếc quạt lớn trên đỉnh phòng bắt đầu ồn ào. Chạy nhanh lên! Chai axit sulfuric tôi buộc vào cánh quạt trước, lắc lư khi quạt quay. Khi nhìn lên kinh tuyến của khuôn mặt đó, cái chai rơi xuống, đập chính xác vào mặt hắn. Tôi mặt không đổi sắc nhìn hắn. May mắn thay, tôi luôn thích trang trí theo phong cách dê trâu. Quạt cũ không dùng này mới có thể có tác dụng. Khoảnh khắc axit sulfuric tiếp xúc với da, phát ra âm thanh ăn mờ. Mùi hăng tỏa ra. Hắn phát ra một tiếng hét chói tai, đưa tay che mặt, đau đớn bóp méo cơ thể. Tôi chớp thời cơ, nhảy xuống từ vách nga, nhặt một con dao trái cây trên bàn, dùng hết sức lực, đâm mạnh vào ngực anh ta. Máu ầm bắn tung tóe. Hắn mở to mắt, nhưng trong mắt lại không có chút ngạc nhiên nào, dường như biết rõ chuyện tôi sẽ giết hắn. Hắn yếu ớt mở miệng quá thông minh. Chỉ làm tổn thương chính bạn. Tôi rút dao ra, để cho thân thể của hắn rơi xuống đất như bao tải rách nát. Máu chảy trên sàn nhà. Nhưng tôi chỉ là một cái chớp mắt, thi thể anh ta biến mất trên sàn nhà, không để lại một vết máu nào. Tôi mở to mắt, nhìn chằm chằm vào góc không có gì. Một lần nữa, anh ấy ở ngay trước mắt tôi, biến mất không dấu vết. Tôi nằm trên giường suy nghĩ rất lâu, nhưng vẫn không thể tiêu hóa hết những gì đã xảy ra trong 2 ngày này. Cho đến khi hoàn toàn kiệt sức mới ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, tôi vừa mở mắt đã vội vàng cầm điện thoại lên. Màn hình sáng lê, ngày mùng 3 tháng 3 giống như một lời nguyền, kéo tôi vào vực thẳm của sự tuyệt vọng một lần nữa. Lại là ngày mùng 3 tháng 3, thời kỳ sinh lý cũng không báo trước lại biến mất. Cơ thể bình thường lại khiến tôi có chỉ số mồ hôi. Mỗi lỗ chân lông đều chứa đựng nỗi sợ hãi về những điều chưa biết. Tôi biết khi màn đêm buông xuống, cơn ác mộng đẫm máu chắc chắn sẽ diễn lại. Sau khi cân nhắc, tôi đã đưa ra một quyết định điên rồ. Đường phố đông người, tôi bình tĩnh, nhưng ánh mắt lại cố định ở cầm giỏ rau cho tay. Trên người bà già đang tập tễnh. Tôi không chút do dự đưa tay ra, giả bộ va chạm, lấy ví của bà ta. Trong nháy mắt, tiếng ồn xung quanh bùng nổ. Tiếng chỉ trích, tiếng la hét bắn vào tôi như một thanh kiếm sắc bén. Nhưng tôi đang ở trong làn sóng hỗn loạn này, nhưng không hề hoảng sợ. Tôi chỉ muốn thử thôi. Cho dù bị nhốt ở đồn cảnh sát, thứ đó còn có thể đuổi theo vào sao? Đêm ở sở cảnh sát lạnh lẽo và yên tĩnh. Tôi cuộn tròn trong góc phòng giam, mắt đỏ ngầu, nhìn chằm chằm vào chiếc đồng hồ treo tường bất động trên tường, cố gắng sửa thời gian bằng mắt, ngăn chặn sự xuất hiện của 3 giờ sáng. Nhưng đến lúc 3 giờ sáng, cảm giác sụp đổ quen thuộc giống như thủy triều dâng cao. Chính tôi, thời kỳ sinh lý đã trở lại, nhìn thấy màu máu thấm đầy khăn trải giường, ánh mắt trách móc của các bạn tù. Bất đắc dĩ,
Tôi đành phải đứng dậy xông vào nhà vệ sinh xử lý. Nhưng khi tôi vừa bước vào không gian nhỏ bé đó, sau khi thân cổ liền đánh đến một trận ý nghĩa thấu xương, tôi quay đầu máy móc. Hắn không biết khi nào đã xuất hiện, đôi mắt trống rỗng nhưng đầy điên cuồng. Con dao găm trong tay có ánh sáng, đâm thẳng vào như lưỡi độc. Cái quái gì đây? Hắn có máu, có thịt, có nhiệt độ, hoàn toàn không giống một bóng ma. Nhưng nếu hắn là người, tại sao anh ấy trông giống hệt tôi? Tại sao lại có thể lặng lẽ lẻn vào nhẫn? Đồn cảnh sát được trang bị nghiêm ngặt, cũng may là tôi đã chuẩn bị đủ rồi. Ngay trước khi lưỡi dao của hắn đâm tới, tôi nhanh chóng thò tay vào túi áo lót, chạm vào 2 chai rơm cứu mạng đã chuẩn bị từ lâu kia, Potassium permanganate và Kesilu. Không kịp suy nghĩ, tôi trộn ở góc nhanh nhất có thể. Bàn tay đơn giản trà sát chai đốt cháy để hình thành ngay lập tức, đi về phía hắn. Bùm! Ngọn lửa nhấn chìm anh ta ngay lập tức, tiếng hét chói tai xé toạc dấu vết chết chóc của đồn cảnh sát. Tôi đã lợi dụng nó, nắm chặt tay mũi, đâm mạnh vào cơ thể anh ta đang vặn vẹo trong ngọn lửa. Máu âm bắn tung tóe trên mặt. Tôi không có thời gian, thở hổn hển, nhìn hắn ngã xuống đất. Nhưng trong lòng tôi biết, chiến thắng ngắn ngủi này chỉ là ảo tưởng. Ngày mai mọi thứ sẽ được đặt lại. Tôi vẫn sẽ bị mắc kẹt trong ngày mồng 3 tháng 3 không bao giờ kết thúc này. Lần nào tôi cũng trốn thoát. Tại sao vẫn bị mắc kẹt? 7 ngày, vòng tròn giữa đồng hồ cát đẫm máu và niềm đam mê điên rồ. Qua lại, tôi thậm chí còn nghi ngờ tôi đã quen với cuộc sống lặp đi lặp lại này rồi. Thậm chí còn tìm thấy một chút vui vẻ. Trên tàu điện ngầm bên cạnh tôi không có ai hát Ánh Trăng Hồ Xe. Hành khách hoặc cau mày, hoặc liếc mắt hoặc sợ hãi. Nhưng tôi đã ở trong ánh mắt mà họ đã quên vào ngày hôm sau, tự ý trút bỏ sự kìm nén bên trong. Trong thang máy tôi như một vũ công phi điệu nhảy, lắc lư vì sự vô lý của tôi. Dù sao cũng sẽ không ai nhớ đến cảnh tượng vô lý này. Cho đến sáng hôm đó, tôi giơ tay lên mềm mại dễ dàng thuận mắt, nhưng lại cảm thấy lòng bàn tay thấm đẫm ánh sáng. Cơ thể đang dần trở nên trong suốt. Và điều đó chỉ lặp đi lặp lại một lần. Thứ đang đuổi theo tôi dường như cũng càng ngày càng yếu. Tôi cũng thấy anh ta ngày càng vụng về. Từ sự lừa dối ban đầu, cơ quan tính, đến bây giờ chỉ còn lại sự hung hăng. Sau mỗi lần tái sinh, hắn sẽ còn ngốc hơn lần trước. Cho nên tôi mới ngày càng trở nên dễ dàng hơn. Nhưng sự thay đổi nhỏ này cũng đang cảnh báo tôi. Nếu không thay đổi gì nữa, tôi sẽ sớm chết với anh ta. Tôi nằm trên giường suy nghĩ cả buổi chiều. Bộ não đã lâu không hoạt động, cuối cùng cũng lóe lên một tia sáng. Đêm đó, trong một trận đấu sinh tử khác, tôi giả vờ không địch được, thất bại. Khi hắn tới gần, tôi đột nhiên hét lên này: Tiểu Ái. Một câu trả lời rõ ràng từ túi của anh ấy. Tim tôi đập như trống, hỏi tôi ca sĩ yêu thích của tôi là ai. Hoàng gia Cúc Tiểu Ái không chút do dự. Bài hát nào tôi nghe nhiều nhất trên phần mềm? Câu trả lời quỹ đạo màu xám. Tôi lại đâm con dao vào ngực anh ta. Trong khoảnh khắc hắn ngã xuống, tôi nhảy vào và lấy điện thoại ra khỏi túi anh ta. Trong nháy mắt như bị sét đánh. Mẫu điện thoại, ngoại hình mài mòn vết chảy xước, ngay cả những vết vân tay nhỏ trên màn hình, chính xác như của tôi. Tôi đứng yên tại chỗ, ngón tay run rẩy mở khóa album ảnh điện thoại di động. Hình ảnh lộn xộn. Cả những chuyện vặt vãnh hàng ngày mà tôi quen thuộc, lại có tôi từ góc nhìn xa lạ. Tên bạn bè trong sổ địa chỉ vẫn như thường lệ, lịch sử trò chuyện chỉ có một vài khác biệt nhỏ. Như thể là giống như một loại hàng ngày khác của thời gian và không gian song song. Tôi nghĩ cuối cùng tôi cũng hiểu, người trước mắt này không phải là một sinh vật khủng bố vô danh. Hắn là chính tôi. Nhớ lại, mấy lần trước anh ta có những lời phức tạp với tôi. Tôi biết bạn quá thông minh, nhưng thông minh đôi khi không phải là điều tốt. Tất nhiên anh ấy biết tôi, bởi vì anh ấy là tôi. Tôi nghĩ tôi đã biết cách phá vỡ chuyện này rồi. 8 thức dậy lần nữa. Vẫn là ngày mồng 3 tháng 3 quen thuộc. Tôi cảm thấy ngày càng yếu đi, cơ thể ngày càng mệt mỏi. Nhìn mình trong gương trở nên trong suốt hơn, càng thêm kiên định quyết định của mình. Hôm nay tôi không đi chơi, chỉ yên lặng nằm trên giường chờ trời tối. Tôi ngồi trên ghế sofa nhìn đồng hồ trên tường, nhìn con chó tích tắc. Cuối cùng là 3 giờ sáng. Đau bụng quen thuộc. Đến thăm đúng giờ trong kỳ sinh lý. Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên, mở phần mềm giao hàng,
đặt một món đồ mang đi. Không lâu sau, tiếng gõ cửa phá vỡ sự im lặng. Trái tim tôi co lại, kéo những bước nặng nề về phía cửa. Khoảnh khắc cánh cửa mở ra, cái lạnh đang đến. Và người đàn ông ngoài cửa không còn giống như trước nữa. Dùng da thịt của nam nhân viên giao hàng che giấu bộ mặt thật của mình. Hắn đang đứng đó, với khuôn mặt giống hệt tôi. Thấy tôi mở cửa, trong mắt hắn hiện lên dày đặc không thể tin được. Trong những lần tái sinh tàn nhỡ, hắn rõ ràng trở nên yếu ớt, cơ thể gần như trong suốt, giống như sẽ tiêu tan bất cứ lúc nào. Tôi không né tránh, cứ như vậy nhìn thẳng vào hắn. Nhìn hắn giơ tay run rẩy, con dao lấp lánh trong tay, mang theo quyết định phải giết. Trái tim đâm thẳng vào ngực tôi. Đầu dao vào da, ngứa ran lan khắp cơ thể. Tôi không thể di chuyển một bước, giống như bị đặt tại chỗ. Tôi nhịn đau cười nói, ngạc nhiên như vậy làm gì? Không tin được sao? Tôi thông minh đến mức này. Mắt anh ấy ẩm ướt, cúi xuống và giúp mặt tôi. Không biết tại sao, tôi nhìn thấy sự lo lắng trong mắt anh ấy. Tạm thời dần dần mờ đi, cảnh tượng trước mắt tôi bắt đầu biến dạng. Trong cơn hoảng loạn, tôi nhìn thấy cơ thể của anh ấy từ mờ dần trở thành vật lý. Mỗi một tấc da đều trở nên thật sự có thể sờ được. Sức sống của xương như thể nó bị cướp khỏi tôi. Hắn cắt con dao đi, bước chân nhượng bộ, nhưng lại kiên định từng bước đi qua bên cạnh tôi. Biến mất trong hành lang tối tăm. Trước mắt chỉ còn lại một bóng tối. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình vẫn nằm trên giường ở nhà. Gần như ngay lập tức, tôi ngồi dậy, bận rộn mò mẫm điện thoại di động bên gối. Khoảnh khắc màn hình sáng lê, tôi mở to mắt. Trên thanh ngày hiển thị rõ ràng ngày mồng 4 tháng 3. Cuối cùng không còn là ngày mồng 3 tháng 3 nữa. Tôi đã trốn thoát. Giây phút đó, những giọt nước mắt nóng bỏng trào ra. Tôi gần như khóc vì sung sướng. Nhưng vẫn chưa đợi tôi bình tĩnh lại, Tiểu Ái trong điện thoại đột nhiên thì thầm nhẹ nhàng. Chúc mừng bạn đã vượt qua tai nạn. Bây giờ xin vui lòng giết chính mình trong thế giới song song. Giây tiếp theo tôi chỉ cảm thấy chóng mặt. Sau đó lại xuất hiện trước cửa nhà mình. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, tôi nghe thấy tiếng động trong nhà. Tôi đến trước cửa. Khoảnh khắc này mới phát ha, mắt mèo lắp đặt ở cửa nhà tôi. Có thể nhìn từ ngoài vào trong nhà. Qua mắt mèo, tôi thấy người phụ nữ trông giống hệt tôi. Đang ôm bụng cau mày, kéo cái gì trên điện thoại di động. Tôi chợt nhận ra điều gì đó. Mạnh mẽ nhìn xuống. Chỉ thấy một bộ đồ, quần áo vườn màu vàng, mặc gọn gàng lên người tôi. Giọng nói của Tiểu Ái lại vang lê. Vui lòng không tiết lộ tình hình thực tế. Giết chính mình trong thế giới song song. Mỗi lần thất bại sẽ giảm đi 10% trí thông minh. Số lần có hạn. Xin vui lòng cẩn thận chúc ngủ ngon. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Đừng bao giờ bước lên bậc thềm cửa nhà, nếu không có thể bị cảm lạnh và phá sản. Đây là chuyện lạ xảy ra khi Nhị Đản còn nhỏ. Anh em của Nhị Đản, Vương Phú Quý, là một báo thủ nổi tiếng trong làng. Bình thường không phải trộm gà trộm chó thì cũng là đi trộm ngô trên cánh đồng của người khác, đi tiểu trên cánh đồng của người khác. Người lớn trong làng rất bực mình, nhưng họ lại không dám chọc hắn. Bởi vì Phú Quý trong thôn là một dân chơi. Hôm nay Phú Quý đến nhà Nhị Đản. Khi hai người đang suy nghĩ xem muốn chơi gì, Phú Quý nhìn thấy bậc cửa nhà Nhị Đản bị lung lay. Nói với Nhị Đản, chúng ta đi đến bậc cửa chơi, xem ai nhảy cao hơn, xem ai nhảy lên trên đỉnh trước. Nhị Đản thấy cũng thú vị. Vì vậy, hai người chạy đến bậc quả và nhảy lên. Nhưng nhảy được một lúc, bà nội của Nhị Đản liền đi tới, lớn tiếng mắng hai người. Hai thằng khốn, xuống khỏi bậc cửa đi, không thể nhảy trên bậc thềm cửa. Nói xong liền đem hai người từ bậc cửa đánh xuống. Hai người bị đánh rất không hiểu. Nhị Đản hỏi bà nội, tại sao không thể nhảy trên bậc thềm? Bà nội không giải thích sau khi nói với hai người, rồi vội vàng bỏ đi. Sau khi bà ngoại đi, Phú Quý nói với Nhị Đản, bà của cậu thật nhỏ nhen, đến nhà tôi chơi đi. Sau đó hai người đến nhà Phú Quý. Bởi vì Phú Quý là dân chơi, bậc thềm cửa nhà to và rộng, vì vậy cả hai đã nhảy rất mạnh mẽ trên đó. Nhảy một lúc đột nhiên kêu cót két, thềm cửa bị Phú Quý dẫm vỡ. May mà Phú Quý không sao, nhưng hai người nhìn vào thềm cửa bị thủng một lỗ, cũng biết gặp rắc rối. Thế là Phú Quý nói với Nhị Đản, đừng nói với cho ai đấy. Nếu bố tôi biết, chắc chắn sẽ giết tôi.
Rồi phú quý lấy một miếng vải che bậc cửa bị hỏng lại. Vì vậy, chuyện thêm cửa bị hỏng không ai biết. Nhưng vài ngày sau, gia đình phú quý đã có những thay đổi to lớn. Đầu tiên, người cha giàu có làm ăn lụi bại, người mẹ chớt vì bệnh nặng. Cuối cùng phú quý cũng bị bệnh nặng. Gia đình phú quý đột nhiên trở nên rất thảm. Hai cha con phải dựa vào nhau, chỉ có thể sống bằng cách nhặt rác để ăn. Hai người cứ như vậy qua nửa năm, cho đến một ngày có một vị cao nhân đi ngang qua nhà phú quý, mơ hồ nhận thấy một luồng khí âm trong nhà. Sau đó cao nhân vào trong nhà kiểm tra, lúc này mới phát hiện bậc thềm được bao phủ bởi vải. Thế là cao nhân nói với hỏi việc này. Bậc cửa có thể gọi gió tích tài. Nếu thềm bị hỏng, hãy xây lại lỗ hổng kịp thời, nếu không sẽ lui bài phá sản. Vận may gia đình không thể xoay chuyển. Nghe xong người cha phú quý vô cùng sốc. Hóa ra tất cả đều là vấn đề ở bậc thềm. Nhưng lúc này phú quý đã bị bệnh nặng, không may qua đời. Các bạn fan cứng hãy đăng ký, thích và chia sẻ là động lực review của tôi. Tập tiếp theo sẽ càng hay. Nam đầu cùng nữ đầu, đừng bao giờ rung chân. Người anh em tốt của tôi là con của một gia đình giàu có. Cha nó là ông chủ lớn. Bình thường nó muốn gì có đó, cái gì cũng chơi hết rồi, không có gì là chưa thử. Nhưng chỉ có một thói quen xấu, chỉ thích rung đôi, bởi vì thích chơi cùng với nhị đản. Tôi cũng mắc phải thói quen xấu này. Nhớ ngày đó, tôi ở nhà vừa ăn vừa xem tivi, vẫn còn rung chân. Bà ngoại ngồi bên cạnh, nhìn tôi, tức giận với tôi nói, cháu trai, không có việc gì thì đừng có mà rung chân. Nam đầu cùng nữ đầu sẽ làm lung lay tài vận của gia đình. Nghe lời bà nội nói xong tôi sợ không dám rung chân. Hôm đó tôi đến nhà nhị đản chơi game. Nhà nhị đản của Nhiên xứng đáng với danh tiếng, nhà rất hào hoa, cái gì cũng có, ngồi trên sofa chơi game. Nhị đản vừa chơi vừa rung chân. Nhìn thấy hành sáu của nhị đản, tôi không khỏi nghĩ đến câu nói đó của bà nội. Chỉ nơ cơ ê khéo nhị đản nói nhị đản, bà tôi nói không được rung chân, sẽ làm lung lay tài vận. Nhị đản nghe thấy lời tôi nói ha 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 cười thành tiếng. Nói với tôi rằng cậu là một kẻ ngốc, đây là dọa trẻ con của bà cậu thôi. Bình thường đọc nhiều sách hơn đi, đừng mê tín mấy cái này. Nói xong liền tiếp tục vừa chơi game vừa lắc chân. Tôi chỉ ngồi đó. Kể từ ngày đó, nhị đản càng ngày càng thích rung chân. Lắc khi ăn, lắc trong giờ học, thậm chí ngủ cũng lắc. Nhưng vài ngày sau, nhà của nhị đản đã có những thay đổi lớn. Công việc kinh doanh của cha cậu ấy đi xuống. Không lâu sau, công ty đã đóng cửa, nợ một khoản tiền lớn. Nhưng nhị đản không lâu sau đã bỏ học. Mẹ cậu ấy và bố cậu ấy đã ly hôn, mà nhị đản và cha cậu sống một cuộc sống nợ nần chồng chất. Mỗi ngày chỉ có thể sống bằng bánh mì. Nhị đản sở thích rung đùi kia, nó vẫn không thay đổi. Hôm đó tôi mua ít trái cây tới nhà nhị đản, ghé thăm cậu ta. Ngay khi bước vào của nhà nhị đản, thấy hoàn cảnh so với trước đây của cậu ấy quá lớn. Ngôi nhà đổ nát. Tôi hét lên mấy tiếng, nhị đản có nhà không? Nhưng không ai trả lời tôi. Tôi đi vào trong nhà. Khi vào trong nhà, một luồng hơi lạnh thấu người thổi vào mặt, làm tôi run rẩy. Nhìn gần hơn, tôi sợ chết khiếp. Nhìn thấy hai cha con cùng nhau treo cổ tự tử. Hai người trên mặt lộ ra vẻ mặt bị ám. Các bạn fan cứng hãy đăng ký, thích và chia sẻ là động lực review của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đừng bao giờ uống thuốc giảm cân, cơ thể có thể sẽ bị khô. Người anh em tốt của tôi, nhị đản từ nhỏ đã là một người béo. Đến trung học vì lý do thân hình, luôn nói đùa với mọi người trong lớp. Nhị đản nhiều lần quyết tâm muốn giảm cân, nhưng lần nào cũng thất bại. Hôm nay tan học, tôi và nhị đản đang trên đường về nhà, gặp được mấy cô bạn học lớp kế bên. Một người trong số họ nói, nhị đản, trông cậu như một con heo vậy, đã béo như vậy rồi mà vẫn không giảm cân. Người kia bên cạnh bơm thêm câu, béo thật đấy, béo hơn cả con lợn nái nhà chúng tôi. Nói xong liền không quay đầu lại bỏ đi. Nhị đản rất buồn, tôi đứng cạnh không đành lòng chỉ an ủi, kêu bạn là mạnh mẽ lên. Không béo, nhị đản khóc lóc đi về nhà. Đến đêm nhị đản nằm trên giường chơi điện thoại, vô tình thấy được một quảng cáo về thuốc giảm cân, nói rằng chỉ ngày hôm nay với có giá 9,9 nghìn. Nhị đản không suy nghĩ mà đặt hàng. Uống nhiều thuốc giảm cân như vậy đều không có tác dụng, mua thêm một nữa cũng chẳng sao. Rất nhanh nhị đản đã nhận được chuyển phát nhanh, bên trong chứa 6 viên thuốc màu đen. Trên hướng dẫn có ghi chú, đừng ăn nhiều, nếu không hậu quả tự chịu. Nhị đản hơi tâm lý ăn thử một viên, nhưng không có động tĩnh gì, bụng vẫn thấy đói. Nhị đản cay cu chửi thề, gian thương, lừa dối khách hàng khốn nạn thật. Tới đêm nhị đản ngủ sớm. Thời gian trôi nhanh,
Sáng hôm sau, nhị đản bị bụng đói đánh thức, ngạc nhiên khi thấy mình không chỉ giảm cân, còn đẹp trai nữa, vui mừng đến trường để khoe khoang. Trước đây mấy bạn nữ chê nhị đản, thì giờ cũng bắt đầu lấy lòng nó, khen ngợi nó đẹp trai. Nhị đản trong lòng vui vẻ như nở hoa. Trên đường tan học, tôi nghi ngờ hỏi nó: cậu phẫu thuật thẩm mỹ à? Cái này cũng ảo vỡ cả chảo rồi. Nhị đản cười như bố đẻ em bé bỏ đi. Khi về đến nhà, trực tiếp lấy ra mấy viên thuốc còn lại. Quá phấn khích, ăn hết cùng một lúc, nghĩ chuẩn bị trở thành soái ca. Sau nửa đêm một luồng ác khí xông vào trong lồng ngực, nhị đản đột nhiên mở mắt, phát hiện thân thể mình còn gầy hơn tre. Bụng không ngừng chảy ra ngoài chất lỏng màu đen. Một cơn chóng mặt ập đến, thể lực yếu đuối. Sáng hôm qua, gia đình chuẩn bị gọi nhị đản dậy ăn cơm. Khi vào phòng, thấy nhị đản nằm trên giường, không có hơi thở, biểu cảm rất kỳ lạ. Thân thể gầy như tăm. Cả căn phòng như có một cái xác chết khô, nằm trên mặt đất có chất lỏng màu đen. Các fan hãy đăng ký, thích và chia sẻ là động lực ra view của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đừng bao giờ ăn thừa thức ăn. Nhớ khi tôi còn học tiểu học, một ngày nọ, tôi không có cảm giác thèm ăn mấy miếng cơm xong không muốn ăn nữa. Bà nội thấy tôi để thừa một đống đồ ăn, quát lớn rằng ăn cho hết, đừng để lại đồ, nếu không sẽ có báo ứng. Câu chuyện này xảy ra cách đây 3 năm. Năm đó trong làng có một người giàu có nổi tiếng, gọi là nhị đản. Bình thường ngày 3 bữa đều là ăn bào ngư vây cá. Nhưng anh ta từ đầu không phải người có tiền, mà là anh ta mỗi món ăn đều là ăn mấy miếng thì không ăn nữa. Ngay cả cơm cũng chỉ nếm vài hạt rồi bỏ. Chuyện này lan khắp làng. Vì vậy, nhà của anh ta bị bao quanh bởi những người vô gia cư. Mọi người đều tranh nhau, tôi xin, nghĩ về thức ăn thừa của anh ấy. Một ngày nọ, nhị đản đang trên đường bỏ thức ăn thừa. Nhưng hôm nay trên đường bỗng yên tĩnh lạ thường, không có người vô gia cư nào xung quanh. Anh ta gặp một người ăn xin già đang chặn anh ta lại. Nhị đản ném mấy đồng tiền đuổi tên ăn mày đi. Nhưng người ăn xin không đi, vẫn chặn đường của nhị đản. Nhị đản tức giận lập tức liền tới gần, hét lên với người ăn xin: đồ ăn xin, sao lại vô ơn như vậy? Tôi đưa tiền cho anh mà vẫn chưa đi. Người ăn xin già bình tĩnh nói: tôi không đòi tiền đâu, tôi đến để nhắc anh đừng có vứt đồ ăn thừa. Tục ngữ có câu, dân lấy thực vì trời, đây là sẽ bị báo ứng. Nhị đản hét vào mặt người ăn xin: tôi bỏ hay không liên quan gì đến ông, bữa ăn là tôi tự bỏ tiền mua. Tránh ra. Lão ăn mày thở dài tránh đường ra. Nhị đản đi đến thùng rác, vứt thức ăn thừa. Nhưng khi hắn quay đầu lại, người ăn xin già biến mất. Nhị đản ngạc nhiên khó hiểu một chút nhưng cũng không quan tâm lắm. Về đến nhà, nửa đêm hắn đi ngủ sớm, mơ một giấc mơ cả đời sẽ không quên được. Mơ thấy công việc kinh doanh của mình thất bại, vay nợ một khoản tiền lớn, vợ và hắn ly hôn, sống một cuộc sống khốn khổ sau khi bán nhà, ăn bánh mì cả ngày. Cha mẹ không có tiền chữa bệnh vì bệnh nặng và qua đời, mà nhị đản đến cuối cùng ngay cả một miếng cơm cũng không có ăn. Chết đói bên đường, hắn tỉnh dậy từ giấc mơ, mồ hôi lạnh, nghĩ may mắn là một giấc mơ và đổ lỗi cho người ăn xin già vì đã khiến anh ta có một giấc mơ kỳ lạ, có thể là do chết đói trong mơ. Bụng anh ấy cũng đói, vì vậy lấy một miếng trái cây, vẫn chưa ăn được mấy miếng lại ném vào thùng rác. Nhưng vài tháng sau, mọi thứ trong mơ đều trở thành hiện thực. Nhị đản giống như giấc mơ đó, cuối cùng ngay cả cơm cũng không có ăn, chết trên đường. Trước khi hắn chết, mơ hồ thấy một ông già đứng trước mặt, và ông già này chính là lão ăn xin lúc đó. Các fan hãy đăng ký, thích và chia sẻ là động lực ra view của tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn. Đừng bao giờ đến những nơi rẻ tiền nối tóc, bởi vì bạn không bao giờ biết bạn đang dùng tóc của ai. Nhớ mùa hè năm đó, tôi và người anh em nhị đản nghỉ phép ở nhà, không có gì rảnh rỗi đều xem video. Tôi xem được rất nhiều mỹ nữ đang nhảy cover, từng mái tóc dài bồng bềnh rất đẹp. Nước miếng không ngừng chảy ra. Nhị đản xem có rất nhiều anh chàng đẹp trai đang nối tóc. Hơn nữa sau khi nối xong mỗi người đều rất phong cách, đẹp trai. Nhị đản rất nhanh đã thu hút, chạy đến nói với tôi: phú quý, chiều nay cùng tôi đi nối tóc. Nhìn vào đôi mắt sắc bén của nhị đản, tôi đành phải đồng ý. Nghĩ đến việc thay đổi hình ảnh cũng được, kiểu tóc lộn xộn này cũng nên thay đổi chút. Nhưng nhị đản nhìn số dư chỉ còn lại ít tiền như vậy, mượn tiền tôi, cuối cùng cũng đủ 100.000. Buổi trưa tôi với nhị đản ăn xong, sẽ đi tìm tiệm cắt tóc. Trên đường đi thấy mấy cửa hàng,
nhưng giá cả đều đắt, không dám nhìn nhiều. Đi được một lúc, bỗng thấy một tiệm cắt tóc. Trên đó viết giá đặc biệt ngày Quốc khánh được tiết lộ 99.000. Nhị Đản trong lòng vui mừng, cuối cùng cũng có chỗ để thay đổi kiểu tóc. Tôi và Nhị Đản cùng nhau vào tiệm cắt tóc đó. Chỉ thấy ông chủ đứng bên kia rất hoan nghênh chúng tôi. Nhị Đản đã đặt hàng gói 99.000. Dưới sự giúp đỡ của ông chủ, tóc của Nhị Đản đã trở nên thời trang hơn rất nhiều, đẹp trai như Giáp âm kê vậy. Đêm Nhị Đản ngủ lại nhà tôi. Buổi tối tôi ngủ sớm rồi, và Nhị Đản vẫn còn đang loay hoay với kiểu tóc mới của mình. Sau nửa đêm, tôi đột nhiên cảm thấy hơi ngứa ở lưng, như cái gì đó đang cù. Nói với Nhị Đản đừng đùa nữa, ngày mai còn phải đi học. Nhưng anh ấy không trả lời tôi, vẫn tiếp tục cào tôi quay lại. Mơ hồ mở mắt, nhìn thấy Nhị Đản mở mắt như bị ma nhập, sắc mặt kinh dị. Và đó không phải là tay anh ấy đang cào tôi, mà là từng sợi tóc của cậu ta dựng lên trong không khí. Tôi sợ đến nỗi lăn ra khỏi giường, và Nhị Đản cũng ra khỏi giường và đi về phía tôi. Tóc anh ta biến thành mấy con dao sắc bén, lao về phía tôi. Tôi vội vàng cầm lấy chiếc kéo bên cạnh, cắt bớt đi, rồi mọi thứ mới trở lại. Mà Nhị Đản đã bị hôn mê. Sau đó tôi tức giận cầm những sợi tóc đó đi tìm ông chủ, muốn nói chuyện trực tiếp. Trên đó đã dán cửa hàng cho thuê rồi. Kết quả tôi vừa hỏi ra thì giật mình. Hóa ra chủ tiệm cắt tóc bị cảnh sát bắt đi rồi. Nguyên nhân là nhiều lần đến nghĩa trang cắt tóc người chết, và mái tóc anh ta nối đều là tóc của người chết. Các bạn fan cũ đăng ký, thích và chia sẻ là động lực giúp tôi. Tập tiếp theo sẽ hay hơn.